bartender sẽ là người khiến cho các bạn quay lại cái quán bar. Yeah. Đúng rồi. Mình đã từng đi du lịch đến cái quán bar ở Miami, một cái quán bar nào đấy, và mình đã quay lại đó tất cả những ngày còn lại trong cái chuyến đi. Wow. Thì mọi người nghĩ là vì cái gì? Phải là vì một anh bartender nào đấy. Chính xác. Ôi. Xin chào anh Leo, xin chào Minh Trang. Chúng ta lại gặp nhau ở Cởi Mở Happy Hour. Yeah! Cởi Mở Happy Hour là một cái podcast xoay quanh đề tài nightlife, là nơi mà Dustin nè, Minh Trang nè và bartender Leo sẽ bóc tách mọi khía cạnh của văn hóa đi bar cùng với lại những ly cocktail cực kỳ hấp dẫn đến từ anh bartender Leo. Và dĩ nhiên xin cảm ơn nhà tài trợ Poulet đã mang đến chương trình ngày hôm nay cho chúng ta. Yes, và rất là xin lỗi mọi người nha, nhưng mà xin đừng share những cái content này cho những bạn nào dưới 18 tuổi nha. Chính xác. Rồi, vậy thì bây giờ trước khi mà chúng ta vào cái phần đầu tiên như thường lệ, đó là những cái lời đồn đó, thì Dustin cũng muốn hỏi mọi người trước, đối với lại cái tập hôm nay, chủ đề của chúng ta là gì? Là cách mà một cái quán bar tạo ra một cái cá tính riêng cho bản thân mình. Thì là mọi người nghĩ tiêu chí mà mình lựa chọn khi đến một cái quán bar của bản thân mình là gì? Tất nhiên đầu tiên tiên quyết nhất vẫn là đồ uống ngon đã. Yeah. Đúng rồi, tại vì quán bar đối với em thì cái đó giống như là một cái foundation vậy của một quán bar, cho nên thành ra phải ngon. Sau đó là vì mê ánh sáng, mê đẹp, nên quán bar cần phải có ánh sáng đẹp. Có để sống ảo. Dạ đúng rồi. Không phải để sống ảo mà để nhìn, để chiêm nghiệm, để chill. Để chill hả? Đúng rồi. Thích đèn màu đúng không? Dạ đúng rồi, em thích đèn màu nè. Em thích những cái cách mà người ta chơi với màu sắc. Rất là fun. Còn anh Leo? Khi mà hỏi đến câu hỏi đó thì giống như là đang hỏi bí quyết kinh doanh vậy. Không, vậy thì mình hỏi đến góc độ là một người khách hàng khi em đến những quán khác đi. Tiêu chí của anh. Anh cũng đồng ý với Trang đó, là thật sự thì nó sẽ có những cái như thế này nè. Đầu tiên á, nó sẽ là cái nội thất. Cái thứ hai là đến cái âm nhạc. Và cái thứ ba là những cái bạn nhân viên ở đó họ có truyền tải được cái concept mà cả về âm thanh, về âm nhạc và về cái nội thất, sẽ mang cái vibe của mình. Ok. Nếu mà hai người đều nói giống nhau vậy giờ không lẽ em đồng ý nữa thì nó quỳ vốn quá. Thật ra ok em đồng ý với mọi người, nhưng vậy em sẽ chọn một cái điều khác. Nếu mà Dustin chọn một cái nơi để đến á, ngoại trừ cái chuyện nước uống phải ngon, bây giờ nước uống dở cũng được, nhưng phải có một cái cộng đồng những người khách hàng đến đó mà mình thích hang out, mình thích ôi trời ơi, mình thích trà trộn vô, mình thấy là hợp với gu với mình. Sao anh lại nói ra một cái chuyện mà làm cho em cảm thấy nó rất là guilty, tội lỗi luôn á. Ủa sao vậy? Tại vì đúng là đôi lúc em sẽ tới một cái chỗ mà thật ra đồ uống cũng không ngon lắm. Đúng rồi. Nhưng mà tại vì crush em hay đi chỗ đó thì em đi. Thấy chưa? Hoặc có những lúc mình không phải đi một quán bar đâu, mà là cái danh sách quán bar của mình là 3-4 cái. Cái cuối cùng là cái mà ôi nước ngon hay không thành vấn đề nữa mọi người. Vui là chính. Chính xác. Mình đến đó coi có crush nào không? Có ai hợp gu, hợp cạ không? Vừa mắt không? Đúng rồi, lâu lâu đi ngắm người đẹp cho tinh thần thoải mái. Anh hả? Đúng rồi, thực ra thì mình đi đến quán bar thì mình ngay từ đầu là trước khi đi mình sẽ chọn là hôm nay tôi muốn đi cái quán bar kiểu gì. Đúng không? Tôi muốn vô mà để ngắm nhiều cô gái xinh đẹp thì dĩ nhiên kiếm cái chỗ nào sôi động hơn, đúng không? Classy hơn thì các bạn chắc chắn sẽ rất là đẹp và các bạn lại còn nhún nhảy chút xíu nữa. Các bạn đang xem Cởi Mở Happy Hour, nếu các bạn lựa chọn một cái quán bar thì tiêu chí của bạn là gì, hãy cho mọi người biết nha. Và cũng đừng quên là comment cho tụi mình biết luôn là vị của các bạn khi chọn quán bar sẽ ra sao. Nhưng mình tin rằng đó là các chủ quán bar hoặc là những ai á mà đang đi set up quán bar, họ sẽ rất là muốn đọc để biết được xem đó là các bạn thích gì hiện tại. Ngày hôm nay thì để khởi đầu cho cái buổi ngày hôm nay, anh sẽ mang đến một cái món nó cũng đơn giản thôi. Nó sẽ mát mẻ, refreshing và có nhiều gas. Thì cái món này là Poulet Sonic. Sonic thì nó chỉ là cái kết hợp giữa soda và tonic thôi. Thì khi mà xài tonic không á, thì cái vị đắng của tonic sẽ rất là nhiều. Và mình kết hợp và soda và tonic thì cái soda nó sẽ cho thêm nhiều gas hơn. Thì mình sẽ sảng khoái hơn. Sảng khoái mùa hè. Mà cộng thêm là mấy người nào mà muốn uống ít ngọt đó
Giống Trang thì chắc là sẽ thích cái này nè. Đúng rồi. Cái cách mà uống soda tonic với lại bourbon hay whisky á là cái cách mà người Nhật hay uống á, anh thấy vậy. Ở trong các quán bar. Công nhận là đúng là người Nhật họ hay uống như vậy thật, và họ còn có một cách uống quái dị hơn nữa, gọi là Mizuwari. Là cái gì vậy anh? Là uống whisky với lại nước lọc thôi. Trời ơi, vậy luôn Không phải là họ để nước lọc một bên mà họ pha cùng với lại whisky được. Nhưng mà tức nghĩa là không phải là drop đúng không? Không phải là chỉ drop 1-2 giọt mà thật sự là họ sẽ bỏ một lượng nước lọc. Thường là đúng chính xác là drop vài giọt đó. Hồi trước lúc mà bắt đầu uống học để uống whisky á thì trời ơi có quá nhiều cách để uống. Nào là uống on rock là có đá, xong rồi uống nít là không đá, xong rồi uống highball, và sau đó thì có một số người sẽ kêu là có một ít cái drop của những cái giọt nước vào sẽ làm cho cái vị nó thay đổi. Wow, hay quá. Và ngày hôm nay thì nãy mình nói về vibe đúng không? Thì đồ ăn có mọi người nghĩ sẽ không quan trọng, nhưng mà đối với anh thì đồ ăn cũng là một phần nó tạo nên cái điểm riêng của cái quán. Oh my god. Cảm ơn anh. Thì quán của anh là Stir thì anh luôn muốn mang đến là tất cả những cái gì nó Việt Nam. Về đồ uống thì anh sẽ sử dụng rất là nhiều những nguyên liệu mà lấy cảm hứng từ cái ẩm thực đường phố. Còn đồ ăn anh sẽ kết hợp là với những cái mà người ta quen với lại cái ẩm thực của Pháp, của châu Âu hơn. Ngày hôm nay thì anh mang đến cái pate. Thì thường các bạn ăn pate với lại bánh mì baguette đúng không? Hoặc là cái bánh mì nướng. Thì hôm nay thì anh sẽ chọn cái là bánh đa của Việt Nam mình, bánh đa nướng. Thì nó sẽ giòn hơn nhưng mà nó đỡ cái phần tinh bột hơn. Thì anh có một cái muỗng ở đây, mọi người cứ dít một phần rồi ăn với lại cái bánh đa thôi. Nếu muốn spicy cay chút xíu thì ăn cái này là tương ớt nhà làm luôn nha. Và nó khá là spicy, nó rất cái là này có giống như là tương ớt ngọt giống như tương ớt Hội An không anh? Cái anh bếp của anh thì đúng là quê ở Hội An đó. Yes, đây là một cái món Dustin đã từng được ăn stir rồi, rất là ngon, bắt mồi lắm. Bây giờ thì mời mọi người nâng ly. Cheers. Cảm ơn anh Leo. Cảm ơn anh. Rất là nhiều ga đúng không? Refreshing. Và cái tonic nó chỉ hơi nhẹ nhẹ thôi, cái hơi nhẹ nhẹ của cái kinin thôi. Nhưng mà cái này rất là đáng để cho cái first drink. Kiểu như nó so fresh luôn, bắt đầu một buổi đi uống rượu. Đúng nghĩa là happy hour luôn, các bạn vừa đi làm xong đi ra muốn cái gì đó sảng khoái mát mẻ ngay lập tức thì cứ so true. Đúng rồi. Chơi một cái ly này là xong. Anh ơi, cái này là pate gì thế? Pate kết hợp giữa gan gà và gan heo. Cũng là anh chef tự làm luôn. Nói thiệt với mọi người luôn là mình mê đồ ăn khủng khiếp luôn á. Cái concept đồ ăn của bên quán anh á thì anh không biết ở quán khác như thế nào, còn quán anh thì các bạn thấy anh là khá là tròn trịnh đúng không? Chọn chụp một xíu thì anh rất là thích ăn. Anh nói là anh với anh chef anh ngày xưa chơi với nhau thì hay chạy đi du lịch bằng xe máy á. Cứ đi đến đâu thì hai anh em tìm cái món đồ ăn ngon ở đó, xong rồi ghi nhớ và mang công thức đó về. Đến khi mà đúng rồi, đến khi mở quán thì hai anh em là lên quán anh chỉ có khoảng 8 món thôi mà nó snack và nó bén mồi. Như vậy thì mình có thể đến ngay với cái lời đồn đầu tiên luôn á, là có rất là nhiều người ta nghĩ rằng đó là quán bar thì không cần phải có đồ ăn ngon hay đồ ăn xuất sắc. Thì theo anh là như thế nào? Dustin đồng ý. Thật sự Dustin là một đứa rất là tục ăn, mà tục uống. Nhưng cái gì ra cái đó. Đi uống là mình chỉ uống và cái quan trọng nhất, còn cái ăn thì như vậy cũng được rồi. Các loại hạt cũng được. Mình không yêu cầu cái quán nó phải xuất sắc trong việc làm đồ ăn, tại vì tất nhiên nó thêm công việc cho họ, mà nhiều khi họ bỏ quên cái việc làm nước uống nữa, hoặc là cái giá nó sẽ cao hơn hay gì đấy, thì mình không expect điều đó. Thật ra là em thì lại hơi khác một tí xíu, tức là tùy theo là ví dụ như em mà đi club đi thì tất nhiên là em chẳng bao giờ quan tâm đến cái việc là ăn hay không. Nhưng ví dụ mà đi quán bar thì cần có một số những cái đồ nhắm, mà nếu như mà quán bar nào mà họ có chăm chút đến cái dạng là food pairing đó mọi người, là đồ ăn cùng với thức uống kết hợp lại với nhau thì em lại càng thích hơn nữa. Và nếu như mà có đồ ăn ngon thì là một cái điểm rất là tuyệt vời và sẽ làm cho em ghi nhớ cái quán đó rất là nhiều. Đó. Còn ví dụ như mà là wine bar đi thì chắc chắn là phải có đồ ăn. Wine thì phải có. Đúng rồi, chắc chắn là phải có đồ ăn, còn không thì rất là khó để mà giữ chân em lại được. Còn phần anh á, cái góc nhìn của người đi làm á, người mà serve cho các bạn khách á, thì anh nhắm vô hai cái thời điểm mà như mình nói happy hour này, là khách hàng vừa mới đi làm xong, cái họ muốn ghé quán uống liền và
họ không có thời gian để đi ăn á, thì họ sẽ nghĩ đến quán A, quán B, đến đây đi mình uống nhâm nhi và mình cũng có một chút xíu snack nữa, snack ở đó ăn cũng khá tốt. Thì đó là cái thời gian mà anh nhắm đến. Cái thứ hai á là anh cũng để ý trong quá trình mà anh làm thì có rất nhiều khách khi mà họ bắt đầu họ lân họ ngà rồi đó, cái họ bắt đầu họ muốn ăn cái gì đó. Đúng rồi. Thì đó là hai cái thời điểm mà anh nhắm đến, thành ra là ngay từ đầu là anh quyết định là ok, quán mình phải có, không cần phải có một cái menu quá lớn về đồ ăn, chỉ cần vài món snack thôi và đủ cho người ta nhắm vô hai cái thời điểm đó, nhâm nhi là đủ. Ok. Vậy thì nếu mà mình đến quán của anh Leo là mình biết chắc chắn là không bao giờ mình sẽ bị đói. Yep, chính xác. Stir 136 lên thánh tôn mọi người. Cảm ơn Dustin. Ngon. Đúng không? Cái bánh đa nó vừa rất là giòn và cái pate nó mềm. Ngon. Anh đầu bếp ơi, ngon nha anh. Anh đâu rồi? Ngon. Lát nữa thấy anh đầu bếp là uy tín liền, anh còn gấp Thấy đôi rồi. anh Leo nữa. Ngon. Rất là ngon. Rất là ngon. Lời đồn tiếp theo, người ta nói là đến quán bar là vì bartender. Không, thật sự là cái này có đúng có sai nha. Vậy Trang thấy Có sao? đồng ý không đồng ý. Ngày xưa hồi còn Ok. nhỏ nhỏ thì thật sự là cũng tới quán bar là vì mấy anh bartender cũng đẹp trai. Xong rồi kiểu giống như là nói chuyện rất là có duyên, kiểu rất là biết quan tâm nên mình cảm thấy rất là thích. Và đôi khi mình đến là vì bartender, vì thật sự ra lúc đó mình chưa có biết uống, mình chưa có biết thưởng thức mấy, cho nên yếu tố con người lại là một cái yếu tố quan trọng để em lựa chọn. Nhưng mà còn bây giờ thì nó sẽ nửa. Ok, nếu ví dụ như là có một số những người bartender để lại cho em cái cảm xúc mà khó quên, ví dụ bằng một cái loại đồ uống nào đó mà họ tự mix đi và nó rất là hợp, và em cảm thấy cái người đó họ rất là tinh ý để có thể mà nhận ra được là em đang như thế nào để họ pha cho em, thì đó cũng là một trong những lý do tại sao em tới cái quán bar đó. Anh Leo. Anh hả? Anh thì anh lại hơi twist cái câu lời đồn đó hơn một chút xíu, đó là bartender sẽ là người khiến cho các bạn quay lại cái quán bar. Yeah. Đúng rồi. Tại vì cái góc nhìn của anh là anh cũng lấy kinh nghiệm từ mười mấy năm anh làm, thì anh thấy là cái nội thất này hay là cái vibe này, cái âm nhạc này, cái trend của cái quán đó thì thật sự là sẽ rất là mệt cho cái chủ quán đó mà cứ phải up trend theo trend hoài. Thì cái yếu tố nhân sự mới là cái yếu tố mà có thể giữ khách hàng quay trở lại, để cái đó quan trọng nhất. Thì bartender và là cái người mà có thể giữ khách hàng quay trở lại. Còn cái việc mà đến hay không đến thì đúng là nó có nhiều yếu tố khác hơn nữa. Vậy thì em sẽ kể cho mọi người nghe một câu chuyện của Dustin. Dustin đồng ý với cái quan điểm này nha, đồng ý đi bar là vì bartender. Tại vì sao? Mình đã từng đi du lịch đến cái quán bar ở Miami, một cái quán bar nào đấy, và mình đã quay lại đó tất cả những ngày còn lại trong cái chuyến đi. Wow. Thì mọi người nghĩ là vì cái gì? Phải là vì một anh bartender nào đấy. Chính xác. Ôi, xuất sắc. Và đấy, mình cố tình quay lại và mình cố tình bắt chuyện. Tại vì ở trong đó nó có rất là nhiều quán bar ở trong, tức là một cái club có nhiều quán bar, nhiều bar. Vậy? Thì đó là một cái mô hình tổng hợp. Wow. Mình đến đúng Bên Mỹ họ làm những cái mô hình đó hay lắm. Mình chỉ đến đúng đó, mình order thôi, mình đứng mình dắt dẹo, mình nói chuyện hết ngày này qua ngày khác, đêm này qua đêm khác. Kết quả là gì mọi người? Là mình đã hẹn được anh ấy đi chơi được luôn rồi. Wow. Trời ơi, xuất sắc quá. Trời Thì đó, ơi. đó là một trong những, nếu mà ai có suy nghĩ giống tụi mình thì bạn sẽ đồng cảm với điều này. Ngày xưa thì anh làm ở một cái quán bar tên là Hard Rock Cafe. Bây giờ thì tiếc quá, đóng rồi, đã mở cửa xong mười mấy năm, bây giờ đóng rồi. Thì cái thời điểm đó tourist khách du lịch nhiều lắm, và anh thấy một cái điều rất là rõ ràng luôn là rất là nhiều khách du khách mà họ đến họ hơi không có biết chỗ đi, và họ có một cái phần nhỏ họ hơi cô đơn. Thì họ đến quán bar nào mà bartender đó thân thiện và cứ kiểu ngồi lắng nghe chia sẻ thì sẽ nhớ hoài. Và anh có một kỷ niệm là khách đó đến và sau đó là 5 năm, 6 năm sau quay trở lại Việt Nam cũng đến quán đó kiếm anh, nhưng mà anh không còn làm ở đó nữa, thì họ có text anh, họ nói là mày đang ở đâu? Mày đang ở đâu, tao qua liền. Thì anh mới nhắn cái địa điểm cái quán bar lúc đó anh làm, thì trời họ qua ngay. ơi, kể phải tôi nổi da gà luôn không? Không, mà cái này em cũng đồng ý. Hay giống như là khi mà em đi qua Bangkok á thì có một cái quán bar mà coi như lần nào em đi em cũng phải đi qua chỗ đó một lần. Kiểu đi một lần mê thích rồi là cứ đi lại, và mình cảm thấy an toàn á. Correct. Cho nên là mình rất muốn quay lại. Có một cái lời đồn là ủa, đến bar là để uống thôi mà, đến quán nào chả được. Vậy thôi nhà uống thì kiểu mắc gì như đi quán là bar. cocktail mà đi đâu uống cũng được đúng không, kiểu vậy hả? Đúng rồi. Hoàn toàn không đồng ý. Tôi không đồng ý. Đồng ý.
không đồng ý một tí nào. Bây giờ anh nói một cái quan điểm mà một cái ví dụ rất là trực quan luôn là cho các bạn là trong Sài Gòn mình có cơm tấm nổi tiếng đúng không? Yes. Cái đĩa cơm tấm nó bình thường, nó bình dân như vậy thôi, nhưng mà có phải là Trang có cái quán ruột của Trang, anh có cái quán của anh và Dustin có quán của Dustin không? Thì bây giờ mình cứ lấy cái ví dụ đó mang vào cocktail thì đâu phải cocktail uống ở đâu cũng được đâu. Uống ở chỗ cái gu của mình mới được. Đúng không? Đúng. Rồi vậy là hai người đồng ý nhau chuyện đó, vậy Dustin sẽ phải phản đối thôi. Có những lúc mà ví dụ như là trong thời kỳ mà giãn cách vừa mới xong, không phải quán bar nào cũng có, không phải cái quán của mình thích nó mở, hoặc thậm chí có những quán mình thích nó đã đóng luôn rồi. Có một quán uống là mừng muốn chết. Vậy tức nghĩa là đói quá cho nên thành ra ăn cái gì cũng được. Đúng, đói quá ăn cái gì cũng ngon. Câu chuyện cơm tấm vậy. Có nhiều khi tự nhiên nửa đêm giật giọng lên thèm cơm tấm quá. Ra ngoài đường thấy cái tiệm cơm tấm đầu hẻm, ăn không? Ăn chứ. Vậy thì mình phải nói là nếu như lúc đó chúng ta chỉ có một sự lựa chọn hoặc vài sự lựa chọn thì mình sẽ không có khó dễ, đúng không? Nhưng ví dụ mình đang có nhiều sự lựa chọn thì tất nhiên mình sẽ muốn tới những cái nơi mà mình thích. Đồng ý. Rồi. Ok, so let's cheers. Cảm ơn anh và chúng ta sẽ đến với phần tiếp theo. Chúng ta đến với phần 2 của cởi mở happy hour như thường lệ. Đó là chúng ta sẽ tìm hiểu những cái fact, những cái sự thật. Lần này thì Dustin có được đọc một cái fact như sau. Theo nghiên cứu của Nielsen về millennials. Millennials là những người sinh từ năm 1981 cho tới 1995. Vậy là tụi mình đúng không? Là tụi mình đó. Millennials think before they drink. Có nghĩa là những người millennials suy nghĩ như thế nào trước khi mà họ uống. Cho biết, đây là tên của bài viết ha. Họ cho biết là các millennials xem các món cocktail họ chọn như là một hình thức để thể hiện cá tính và sẵn sàng trả thêm tiền cho nó. Từ đó đặt ra yêu cầu là các quán bar liên tục cập nhật làm mới menu, thêm những món nước độc đáo mới. Mọi người đồng ý không? Em rất là đồng ý luôn á. Anh cũng đồng ý luôn. Đa số những cái khách hàng mà khắt khe nhất thì đều đến từ nhóm millennial này. Đúng, khắt khe và có gu nữa về chất lượng đồ uống đúng không anh? Với lại khi mà càng ngày đi uống nhiều hơn, có kinh nghiệm hơn rồi thì đúng là mình sẽ có yêu cầu cao hơn. Với lại em cũng đôi khi em sẽ, ví dụ như em mà thích anh nào ở trong quán bar đúng không, em sẽ nhìn là anh đang uống cái gì để em đoán xem coi là cái người này sẽ có cái dạng tính cách ra sao luôn. Cho nên em nghĩ là cũng khá là hợp lý cho cái chuyện là nhìn drink đoán người. Và có cái sự thật luôn là cái nhóm millennial là tụi mình sống trong cái thời đại, cái khoảng thời gian mà nó chuyển giao giữa những cái gì cổ điển và classic của thế hệ trước với lại những cái gì đó sôi động và trendy của những thế hệ sau này. Thành ra là tụi mình kết hợp những cái đó lại thì thành mình rất là khắt khe và rất là có gu trong cái sự lựa chọn của mình, cả về đồ ăn và đồ uống. Dustin đồng ý một khoảng chừng 80%. Bởi vì như Dustin nói là một người sinh vào cuối giai đoạn của millennials là 88 đi chẳng hạn, thì mình vẫn còn một cái nết ham chơi. Nghĩa là nhiều khi có những nơi mà rượu hay cocktail uống cũng bình thường thôi, nhưng nó có những yếu tố khác như hồi nãy mình nói. Những con người, âm nhạc, cái vibe thì mình vẫn sẽ có thể lui tới. Vậy nếu như là một người bartender để đánh giá đồ uống của một cái quán bar với tư cách của một millennial thì anh sẽ đánh giá những cái ly classic hay là những cái ly signature của họ? Có một cái gọi là cái luật bất thành văn của giới bartender khi mà bạn muốn gọi là sao ta, muốn tham khảo hay là muốn check cái kỹ năng của một cái bartender thì bạn sẽ chọn những cái món là daiquiri. Thì daiquiri nó sẽ có rum, có chanh và có đường thôi, chỉ có 3 nguyên liệu thôi. Nhưng mà cái chuyện là nhìn nó đơn giản, làm thì dễ, nhưng mà làm sao mà để perfect nó hiểu là khó. Và cái món thứ hai đó là dry martini. Dry martini thì chỉ có gin và có vermouth thôi. Và cái tay bạn khuấy làm sao, cái đá bạn chọn làm sao để cho cái ly dry martini nó không có bị quá sốc mà nó lại mượt mà nó, nhưng nó không có bị tan quá nhiều nước. Thì đó là hai cái món mà anh khi mà anh đi anh thường hay gọi nếu như anh muốn thử cái bạn bartender đó. Tuy nhiên là anh không có
muốn thử ai hết trơn á. Nên thường anh đi quán khác anh gọi 2 bô pha whisky với soda thôi cho nó nhẹ nhàng. Vậy còn ly hôm nay mà mình ly này thì gọi là ly classic, rất là classic, đó là whisky sour. Cái nền là bourbon bullet và có chanh, có đường, có chút xíu trứng và cái rượu đắng thôi. Và dĩ nhiên ngày hôm nay sẽ có cái món matching, món ăn matching với lại cái món này. Food bearing. Ok, một món quà từ miền biển ha. Đây là món chả mực. Oh yeah. Wow. Này anh không có chọn ở Hải Phòng, anh chọn cái mực ở Nha Trang. Rồi cũng rất là Việt Nam luôn. Cái tương hồi nãy tương ớt hồi nãy mọi người ăn rồi đó. Cái này thì anh thấy pickle của nước ngoài nó chán lắm, thì tại sao mình không chọn cái dưa muối của mình? Dưa muối ngâm. Dạ, cái cải chua á. Dạ, cải chua đó. Cheers và cảm ơn anh Leo. Yeah. Whisky sour luôn là cái món classic mà Dustin không biết gọi gì hết thì gọi classic whisky cool. sour. Chua chua đắng đắng của whisky sour thì cái mực nó sẽ giòn và nó sẽ ngọt, nó sẽ kết hợp hoàn hảo hơn. Rồi trong cái chả mực này thì ngoài trừ thịt mực thì còn có rau mực với lại răng mực nữa. Thành ra các bạn sẽ thấy nó hơi chui, nó hơi dai dai, giòn giòn, Sực sực. Đó thì anh thấy là đồ ăn Việt Nam mình có rất là nhiều món để làm snack, nên thì anh cứ hướng tới cái hướng đó để là xây dựng cái menu đồ ăn cho bên mình. Đây là những cái món mà cực kỳ phù hợp để uống rượu, bởi vì món chiên nè, nó người ta nói món chiên thường nó dễ ngấm cái cồn ở trong bao tử. Đúng rồi, nó sẽ làm giảm hấp thu. Nó sẽ hấp thu cồn. Tại món chiên thì nó sẽ có dầu thì sẽ giúp tráng cái thành bao tử của mình và nó hạn chế cái hấp thu cồn vô trong cơ thể. Dạ, đó cũng là một cái tip cho những cái bạn nào mà thật sự là muốn uống lâu hơn. Đó là hãy ăn một cái món gì nó có dầu mỡ nhanh một tí. Dạ. Đó, rồi sau đó uống thì nó sẽ ok hơn rất là nhiều. Ngon. Chết tôi rồi. Chết rồi, bây giờ có nói được cái sự thật thứ hai không cô gái? Dạ được chứ. Tại vì bây giờ ngon quá, nhưng mà hít một hơi thật sâu để nói ngay cho mọi người nghe về một sự thật thứ hai. Thì đây là một cái điều mà mình đã đi tìm ở trên, sau khi mà mình tìm về cái chủ đề ngày hôm nay á, thì họ nói rằng đó là có 4 cái lý do mà tại sao quán bar nên chú ý đến food. Đầu tiên luôn á là sẽ thêm được khách mới, sau đó là có thể upsell được những khách cũ. Và ngoài ra thì nó sẽ hạn chế cái việc quá chén, giống như hồi nãy Tùng nói. Đúng rồi. Ăn một tí vào, và em cũng cảm thấy cái việc là khi mà mình ăn á thì mình cũng sẽ dừng lại cái việc uống. Mình nhai, mình thở và mình kéo dài thời gian uống ra hơn. Thành ra là mình sẽ lâu say hơn một tí xíu. Và 1/2 của cái số khảo sát được á, thì mọi người á, luôn mọi người đang có cái xu hướng đó chính là thay đổi cái bữa ăn chính thành cái snack ở quán bar luôn. Tức là họ không ăn trước khi họ tới quán bar luôn, họ ăn snack thôi. Nó phù hợp với cái tiêu chí happy hour của tụi mình. Đó là đến quán và có cái gì đó nhắm ăn kèm luôn. Thay vì là khoảng chừng 8 năm trước ở Sài Gòn mình thì sẽ đi ăn ở cái chỗ nào đó hoặc là về nhà ăn rồi dress up sửa soạn lên rồi mới đi bar. Nhưng mà em đánh giá rất là cao những cái quán bar nào mà họ có quan tâm đến food pairing, mà hồi nãy em mới nói là sự kết hợp giữa đồ ăn và thức uống. Tại vì sẽ thấy được cái độ tinh tế của họ. Và thật sự luôn là khi họ làm được cái chuyện đó, khi mà em trả tiền em rất là hạnh phúc. Là một người kiểu là thích thưởng đó mọi người, thưởng ăn thưởng uống là mình rất thích điều đó luôn. Dustin rất là dành cái sự ngưỡng mộ đối với lại stir của anh Leo và đầu bếp. Tại vì đây vẫn là những cái món rất là đơn giản, nhưng mà họ có một cái sự chọn lọc. Vẫn là đồ chiên, nhưng mà thay vì mình dùng khoai tây chiên như là bao quán thì mình có thể nghĩ ra những cái loại đồ ăn khác mà vẫn là chiên nhưng mà nó khác biệt đi. Nó làm nên cái signature của quán mình. Mà nó cũng rất là Việt Nam nữa, đúng không? Hoàn toàn Việt Nam. Lại anh biết là các bạn phái nữ sẽ rất là ngại ăn tinh bột. Thành ra là thay vì khoai tây chiên thì mình chọn cái chả mực thì cũng là chiên đó, nhưng mà nó ít tinh bột, rất ít tinh bột và nó nhiều đạm hơn. Với thêm một cái nữa là đối với lại quán bar mà họ làm đồ ăn thì không nên làm những cái đồ ăn mà làm cho mình ăn nó bị xấu cái nết á anh. Ví dụ như là bây giờ mà đi vô quán bar ăn một cái burger thì nó cũng hơi khổ, đúng không? Kiểu hả, cái miệng bao to luôn. Nhưng cái món ăn snack ở quán bar thì nó nhỏ nó rất là dễ chịu. Rồi, có một cái sự thật cuối cùng mà Dustin muốn chia sẻ với mọi người. Millennials là chúng ta đúng rồi, là những người không chỉ đến quán bar để uống, là mình đến đây để còn là thể hiện mình trông rất là sang chảnh. Và trong khi thế hệ X là thế hệ nào? Thế hệ trước mình. Họ dành cả tuổi thanh xuân của mình để mà nhảy nhót trên các sàn nhảy các câu lạc bộ, là ba mẹ mình á. Thì tụi mình đến đây thường là tụi mình không phải là đến đây chỉ để nhảy hay là không phải chỉ để uống, mà là đến đây với một lối sống, một cái lifestyle. Mình sống ảo, mình chụp hình, mình post lên, mình share, mình cúng Facebook nữa. Mình cúng Facebook, đúng không? Ba mẹ mình thì không có chuyện đó. Em nghĩ cái này nó là cái sự cập nhật á anh.
Tại vì ngày xưa ba mẹ của mình không được thoải mái như mình. Thời đó cái việc mà đi bar á, hay còn gọi là đi dãy đầm á, đi nhảy đầm á là một cái điều gì đó rất không có tốt. Ngay cả em nhớ hồi em còn nhỏ mình kêu là ba mẹ cho con xin đi hát karaoke là ba mẹ cấm ngay. Vậy chứ bà dẫn anh đi nhảy với ba mẹ anh dẫn anh đi nhảy với mẹ luôn, làm kép nhí. Trời ơi xuất sắc vậy. Cho nên giờ này mới làm cởi mở happy hour. Khi mà là một millennial, ngoài chuyện đồ uống, anh đến quán bar vì điều gì nữa? Mối quan hệ. Mối quan hệ, relationship, không phải là giữa nam với nữ không thôi, mà relationship mối quan hệ trong bạn bè và công việc, networking, đúng rồi. Đó cũng là một cái sự thật, cái fact mà mình bỏ lỡ ha. Em công nhận luôn. Ví dụ như là em thì rất là hay mời khách đi quán bar, tại vì có một ít rượu thôi, mình cũng nhìn được là cái cách mà họ uống rượu như thế nào, hoặc là họ chọn cái thức uống như thế nào, mình cũng có thể mường tượng xương ra là họ sẽ có cái cách làm việc ra sao. Và cái thức uống hay là cocktail hay là đặc biệt là whisky thì nó cũng giúp cho chúng ta có thêm cái chủ đề để trao đổi với cái người đối tác hay là người bạn bè mới gặp. Nó sẽ giúp mà break cái the ice, nghĩa là phá vỡ cái bức tường ngăn cản khi mà mới gặp nhau. Vì vậy nếu mà so với lại thời thế hệ X, người ta sẽ kiểu cầm chai tu, vì mình nhìn như mình nói ba mẹ đừng làm vậy, kém sang mình theo lại vậy, mà mình ở đây mình sẽ prefer chọn cocktail và những cái ly mà có nồng độ cồn vừa phải thôi. Để mình còn tỉnh táo mà sống ảo nữa. Kiểu vậy. Kéo dài cuộc chơi hơn. Mình trông vẫn đẹp, vẫn sang chảnh chứ không phải là vô đây kiểu bú rù. Yeah. Rồi, cheers. Kiểu như vừa nhảy nhẹ cầm ly cocktail thì nó hợp lý hơn là vừa nhảy mà cầm một cái shot gì đó tequila hay vodka, nó kỳ lắm. Chỉ tiếc là bây giờ không có Gen Z, không có đại diện Gen Z ở đây để mà nói là các bạn Gen Z đến đây để làm gì, đến một cái quán bar là để uống hay là để làm gì. Nếu các bạn nào là Gen Z trên 18 tuổi nha, đang xem chương trình thì hãy để lại comment cho tụi mình để coi là các bạn đến đây đến một cái quán bar với tiêu chí là các bạn muốn làm gì, uống rượu ngon, trông đẹp sang chảnh, nhảy đầm hay là networking. Ôi thiệt sự luôn nha, ngoài cái chuyện đó ra thì em thấy nha với kinh nghiệm đi quán bar, và đặc biệt là đi quán bar với một số những cái người bạn từ cái lúc mà còn đi dãy đầm cho đến bây giờ là đi quán bar để uống, thật sự thì em nhìn được cái sự trưởng thành của họ trong việc lựa chọn thức uống. Đúng. Đúng thiệt luôn nha. Tức nghĩa là có những người nha, ban đầu em không nói ở đây là em không phán xét nha mọi người, nhưng mà em thấy luôn nha, ví dụ như hồi ban đầu á bạn có thể đi uống bia, sau đó bạn đổi lên một cái món mà nó khá là popular, đó là gin tonic. Đó, xong rồi hoặc là rum coke, rồi sau đó mấy bạn đổi lên một cái tầm khác nữa, đó là sau đó mọi người qua uống highball hoặc là uống old fashion. Rồi đó, xong rồi từ từ cái lên thêm một nấc nữa là uống whisky neat luôn, on the rock đó. Lúc đó là bắt đầu khắt khe rồi đó. Lúc đó là bắt đầu khắt khe rồi đó. Mà cái fact này nha, anh thấy là thật ra là khi mà nghiên cứu nhiều về fact á, thì nó sẽ giúp cho những cái người mở quán như tụi anh hay là thậm chí là những bạn bartender luôn hiểu rõ hơn về cái đối tượng khách hàng mình muốn nhắm đến là cái gì. Thì từ đó thì mình mới giúp ngược lại là mình sẽ build up, mình sẽ xây dựng cái concept quán mình ra làm sao. Chẳng hạn như nếu mình nhắm tới millennials thì đó, mình phải chỉnh chu về đồ uống, về đồ ăn, về cái gu, và mình phải khắt khe với lại cái đồ uống của mình luôn. Thì khi mình gặp những cái khách hàng millennial mà nãy giờ mình nói đến á, thì họ sẽ hài lòng. Còn nếu chúng ta hướng đến Gen Z thì bớt khắt khe chút xíu, cái vibe nó sôi động hơn, nó fun hơn, nó vui vẻ, nó náo nhiệt hơn, nhiều năng lượng hơn. Thì anh thấy là trong cái fact này nó sẽ giúp cho thậm chí là cả người đi uống và cả người kinh doanh họ có những cái mấu chốt cho những kinh nghiệm. Đúng rồi, nó giúp anh tiết kiệm thời gian hơn, thay vì là phải đi khắp nơi để mà kiểu rút ra bài học, đúng không? Tại vì anh thấy được rất là nhiều người, đặc biệt là mở quán, họ bị mông lung về cái chuyện là xác định cái nhóm khách hàng của mình là cái nhóm nào, nhóm khách hàng mục tiêu. Khách hàng mục tiêu đó quan trọng lắm nha. Giờ thì mình cũng biết được là mình nên đến những cái quán nào, bởi vì mình biết được mục đích của mình đến quán là gì đã. Là một người khách hàng. Đó. Rồi, cảm ơn mọi người. Ok, bây giờ mình sẽ đi ngay vào cái phần tiếp theo, đó là sẽ đưa cho mọi người một số những cái tips để chọn ra quán bar nào mà phù hợp với tính cách của các bạn ha. Yes.
Và chúng ta đã đến với lại cái ly thứ 3 ngày hôm nay, đó là ly gì anh Leo? Như tập trước thôi thì mỗi một cái tập như thế này anh sẽ luôn bắt đầu là món uống thì nó cũng giống đồ ăn, món khai vị, món chính và tráng miệng. Thì cái món này sẽ là cái tráng miệng và là sẽ cái nặng nhất. Tráng miệng mà nặng nhất ở trên là sao? Nặng và ngon. Đúng rồi. Để ngon. mình chốt lại một cái ngày thì mình sẽ chọn cái nào đó nó nồng độ cồn nó cao hơn chút xíu. Thì đây cũng là một món classic thôi. Cái nền của nó vẫn là bourbon bullet và đây là món old fashion. Thì nó sẽ có bullet of bourbon, nó sẽ có rượu đắng và nó có chút xíu đường. Rồi khuấy lên uống với lại đá và một chút xíu cái vỏ cam. Cảm ơn anh. Và kết hợp với cái vị ngọt của cái old fashion này thì anh có một cái món chuẩn bị cho mọi người. Ngon lắm nhỉ. Đó là cái lườn ngỗng xông khói và ăn kèm với lại sốt cam thì anh sử dụng là cam sành của Việt Nam mình. Thì nó cắt xong sẵn đó rồi, cứ mỗi một bite là một ngụm là ok. Nice. Không cần phải cắt, không cần phải há thiệt là to, vẫn rất là tao nhã mà vẫn ăn được. Ăn xong vẫn còn cái nết đó mọi người. Đây, để em xin mời là em lấy cái nết em ra để em ăn nè. Ngon. Ngon lắm. Thật ra thì lườn ngỗng xông khói thì các bạn sẽ thấy ở rất nhiều quán bar họ bán. Tại vì nó cũng tiện lợi, là do là họ sẵn xông khói sẵn rồi. Về thì cái tùy cách chế biến của từng quán thì nó tạo nên cái nét riêng thôi. Đây là một cái món khá là dễ làm. Sốt cam. Sốt cam. Nó làm cho mình cảm thấy nhẹ bụng hơn đó anh. Refreshing hơn. Tại vì trong đồ uống hay là đồ ăn á, cái vị chanh, cái vị chua chua của chanh hay cam á, nó sẽ giúp mở ra thêm nhiều cái sự lựa chọn và hương vị cho các bạn hơn. Nghe thì nó hơi hàn lâm nhưng mà ví dụ em ăn tô phở á, dắt một miếng chanh vô này, hay là kiểu mình ăn một con mực nướng cái mình cũng hay dắt một miếng chanh. Đó. Hoặc là kiểu giống như mực chiên giòn bắt miếng chanh đó xong mình chấm vào. Thì bước ngay vào là Trang sẽ đưa cho mọi người một cái tips về đồ ăn. Ok. Về đồ ăn để làm sao mà khi mà mọi người đi ăn, bây giờ mình sẽ chọn ra như nào. Mình ăn những cái món gì để mình hạn chế cái sự tê tê của mình lại. Mình có thể kéo dài thời gian uống ra, được không? Nếu như mà mình có lỡ mình uống ngã thì là vì mình cố tình mình ngã chứ không phải là mình ngã thiệt đó mọi người. Mình có trách nhiệm cho việc ngã đó. Thì đầu tiên luôn và tiên quyết nhất là hãy bước vào như là, thật ra là hồi trước khi mà mình quay á, thì anh Dustin có chia sẻ một cái tip mà mình thấy nó super hay, các bạn nên thử, đó là uống 2 chai Hungover Cure. Uống nước giải rượu. Uống nước giải rượu. Đó là anh Dustin có nói với mình là mình sẽ uống trước 2 chai thuốc giải rượu. Nước giải rượu. Đó thì rất là hay, đồng ý luôn. Bình thường thì mình sẽ uống sau khi mình vừa uống xong mình đi về là mình sẽ uống trước khi mình đi ngủ. Nhưng mà với cái tip này rất là hay, mình cũng sẽ cố gắng mình thử một lần. Ngoài ra thì các bạn hãy thử nha, đó là chọn những cái món nào nó hơi dầu mỡ một tí xíu. Mình không kêu là nó quá dầu mỡ, nhưng ví dụ như là chúng ta có thể chọn cái chả mực hồi nãy giống như là anh làm nè, hay là món này cũng được nè, không có quá nhiều dầu mỡ nhưng ít nhất là phải có một tí xíu mỡ ở trong đó. Hoặc là ví dụ như các bạn có thể chọn những món như là khoai tây chiên. Những cái món rất là phổ biến luôn. Khoai tây chiên. Hoặc là ví dụ luôn nha, cheese là phô mai với lại thịt nguội, mà mấy cái miếng thịt mà nó mỡ mọi người, thịt đùi mỡ đó. Thì mọi người ăn dặm thật là nhanh trước. Tại vì sao? Các bạn cần phải để cho bao tử của mình có một cái gì đó trong dạ dày, mình phải có một cái gì đó ở trong đó. Bởi vì sao? Đối với lại rượu thì 20% sẽ được hấp thu qua dạ dày, nhưng 80% sẽ được hấp thu qua ruột non. Chính vì vậy khi mà các bạn làm đầy dạ dày các bạn một chút xíu, nó sẽ kéo dài cái thời gian hấp thu rượu hơn. Cho nên là những các bạn nào chú ý khi mà các bạn lỡ các bạn đi uống rượu mà các bạn không ăn gì xem, thì ngày hôm đó các bạn sẽ bị hangover lắm á. Đây là một cái tip mà đến từ kinh nghiệm hay đến từ nghiên cứu vậy Trang? Dạ cái đó là cả hai anh ạ. Cả hai. Với lại bên cạnh đó, khi mà mọi người chọn đồ ăn á, và mọi người ăn trong khoảng thời gian mà mọi người uống, nó cũng sẽ giúp cho các bạn kéo dài thời gian uống ra. Và khi mà mình ăn, mình nói chuyện này nọ các kiểu, thì vì sao? Trong cồn á, ở trong máu của chúng ta, cồn nó còn là thoát ra khỏi bằng mồ hôi nè, hoặc là cái hơi thở nè. Đó, cho nên là thành ra cái nói chuyện nè, nhún nhảy tí xíu nè, thật sự nó sẽ giúp cho mọi người rất là nhiều trong việc kéo dài thời gian uống ha. Bên cạnh đó là như thế này, khi mà các bạn tới bất kỳ một cái quán bar nào mà họ có đồ ăn, các bạn nên hỏi bartender ở chỗ đó rằng là nếu như mà bạn uống cái này thì bạn nên ăn cái gì. Bởi vì đôi khi bản thân của những cái người chủ và những người bartender ở đó, họ có một cái
gọi là họ có một cái message, họ có một cái tips riêng và một cái ý đồ trong cái việc là họ làm món ăn này ra để cho cái thức uống nào, cho nên là các bạn cũng không cần phải tiếc cái lời hỏi. Hãy hỏi đi để các bạn có thể chọn ra được cái food pairing đẹp nhất, tức là sự kết hợp giữa đồ ăn và thức uống. Hay quá, trời ơi, cái này là đúc kết từ bao nhiêu năm kinh nghiệm đi uống đây. Leo. Tiếp lời của Trang luôn, thì Trang nói về cái chuyện là nên ăn cái gì đó trước khi uống thì anh hoàn toàn đồng ý luôn, tại vì cái đó là khoa học rồi. Và anh luôn luôn nói các bạn bartender ở quán anh hay là những cái bạn mà học trò của anh á, thì khi mà mình hỏi để mình hỏi khách hàng để mà mình có một cái dữ liệu để làm nước cho họ, câu đầu tiên luôn luôn sẽ hỏi là anh chị ăn cái gì chưa. Thế mình lúc đó mình sẽ điều chỉnh cái nồng độ cồn, cái lượng rượu mình bỏ vô lên cocktail. Nếu mà anh chị chưa ăn thì ok, em làm cái gì đó nó nhẹ nhàng thôi. Còn nếu mà anh chị ăn tối rồi hay là đã ăn cái gì đó rồi á, thì bartender sẽ mạnh dạn pha một cái ly nước nó nhiều cái nồng độ cồn hơn. Nhân tiện nói chuyện này thì anh cũng chia sẻ một cái tip, là 2 tip đi, là các bạn cần làm gì trước khi các bạn đến quán bar và các bạn cần làm gì khi các bạn đến cái quán đó rồi. Ok. Trước khi đến quán ha, đặt cái điều kiện là bây giờ mình không có biết cái quán đó là gì, mình chưa đến lần nào, thì tốt nhất là hỏi người quen, hỏi cái bạn nào trong cái nhóm bạn, trong cái network của mình á, mà cái anh hay cái chị đó, cái bạn đó mà sành điệu, đã đi uống nhiều, đã trải qua nhiều cái quán bar, thì nên hỏi anh ơi, chị ơi, cái quán đó anh chị đi chưa, nó như thế nào, để mình có một cái dữ liệu là mình có hợp cái gu quán đó không. Tại vì các bạn đi đến mà không hợp gu các bạn thì coi như là mất điểm. Thì đó là cái đầu tiên các bạn làm cần phải làm trước khi bạn đến, check cái dữ liệu của cái quán bar đó, coi là cái vibe nó hợp không. Rồi khi bạn đến thì anh biết là gần đây nha Gen Z á, họ bắt đầu có một cái nhóm rất là đông, những bạn rất trẻ nha, 2001, 2002 bắt đầu tìm hiểu về cocktail. Và rồi họ tính quán anh đông lắm, và cả những quán khác nữa. Thì có rất nhiều bạn ngại, tại vì lần đầu tiên đi đến, và thứ hai là mới làm quen, mới học hỏi, mới tìm hiểu về cocktail, thì các bạn đừng có ngại hỏi. Hỏi ai? Hỏi bartender là chắc cú nhất. Tại vì sao? Đồ ăn thì hỏi bếp, đồ uống thì hỏi bartender. Các bạn cứ hỏi đi, các bạn sẽ nói là anh ơi, em uống được không có nhiều rượu, nhẹ nhẹ thôi, em uống cái món của em nhẹ, thơm trái cây nhiều và nó mát, hay ví dụ vậy. Hãy cho bartender nhiều cái dữ liệu và bartender sẽ chọn cho các bạn cái món phù hợp. Chứ đừng bao giờ mở menu nhắm mắt chọn đại một món. Bởi vì chọn đại sẽ dẫn đến cái chuyện là phần trăm chọn sai rất nhiều. Nó dẫn đến thêm cái hệ lụy là bạn sẽ nghĩ là cái món này ở cái quán này họ làm không có ngon, quán này dở quá, bị ấn tượng sai đó, bị nhiều lắm nha. Những cái món đặc biệt lưu tâm là old fashion và dry martini. Đúng rồi, mấy cái món đó là phải cho người beginner. Và anh luôn dặn các bạn ở quán anh là khi mà khách hàng hỏi 2 món này thì nếu mà khách hàng quen thì không nói đi, nếu mà bạn thấy mà khách nó lạ hay là đặc biệt là khách trẻ, hãy hỏi họ anh chị đã dùng qua món này chưa. Nó rất là nặng. Sẽ luôn hỏi như vậy để chắc chắn rằng họ sẵn sàng uống cái ly đó. Nên các bạn đừng có nhắm mắt chọn đại nha, đừng có nghe cái tên nó kêu đó như martini hay là margarita hay gì đó, nghe sang quá, đừng có kêu về cái tên gọi, hãy hỏi bartender. Còn Dustin thì là một người đã từng đi lê la rất là nhiều quán bar, thì Dustin nghĩ cái tip mà hữu dụng nhất cho những ai mà chưa đi những cái quán bar bao giờ, đó là cái nhạy cảm về việc cái giá tiền của một ly cocktail. Nó sẽ đánh giá được là mình có phù hợp không. Vậy có cách nào để biết được cái giá của một ly cocktail ở một cái quán mà mình chưa tới bao giờ? Thì mình có thể lên Facebook fanpage hay là website, mình tìm số điện thoại hay là mình chat với lại admin. Correct. Trong menu hy vọng là sẽ có cái giá thành, và khi mà mình nhìn cái giá, mình đừng quan tâm đến cái không gian, cái hình ảnh của quán nó đẹp hay không, nó không quyết định được bạn có phù hợp với cái quán đó không. Đúng. Mà mình nghĩ cái giá của một ly cocktail nó sẽ là cái quyết định bạn đến đó là phù hợp chọn cái quán đó hay không. Tại vì có những người sẽ không thấy được là có những quán rất là trông rất là fancy, họ làm rất là lung linh nhưng mà giá thành lại ok, chứ không phải là nhìn đắt tiền như vậy mà mình bỏ qua thì rất là tiếc. Hoặc là có những cái quán nhìn rất đơn giản nhưng giá rất cao. Đúng. Vậy thì phải hỏi thẳng vào vấn đề, cho tôi xin cái menu. Cái đó không đơn giản là quán bar, mà khi bạn đi sử dụng tất cả các dịch vụ thì có điều đó là cái điều mà các bạn nên làm. Đúng rồi. Thật sự
Vậy một cái tip thứ hai mà Dustin muốn gửi đến mọi người đó là sau tất cả những cái hoạt động mà mình đã đến quán, mình thử rồi, mình có trải nghiệm rồi, thì làm ơn hãy gửi những cái lời review cho chính cái bartender của quán đó. Yes, đúng rồi. Góp ý. Đúng rồi. Ngay tại đó luôn. Ví dụ mình thích cũng góp ý, không thích cũng góp ý. Chứ đừng im lặng đi về. Mình biết người Việt Nam của mình có một cái thói quen rất là ngại ngùng cái việc là hạn chế giao tiếp, không muốn chia sẻ những cái suy nghĩ cảm xúc của mình. Tại vì thời ba mẹ ngày xưa của Dustin là như thế. Nhưng mà mình thì mình đã muốn phá vỡ cái chuyện đó. Mình thích cái gì mình nói là tôi rất thích cái này nè, bạn hãy tiếp tục phát huy. Tôi không có cảm thấy cái này hợp lý lắm, mình có cách nào để cải thiện. Điều đó sẽ là những cái món quà vô giá đối với những người bar owners, những người bartender, để mà họ có thể cải thiện được, phục vụ đúng ý của mình hơn. Và ngoài ra nó còn rèn luyện được cái kỹ năng mà các bạn giao tiếp với mọi người trong cái việc là các bạn góp ý điều tốt hay điều xấu đi chăng nữa, rất là đáng để mà thử luôn á. Trong tất cả những cái vấn đề trong cuộc sống của chúng ta thì nên làm chuyện đó luôn. Ủa anh Leo, vậy thì những cái quán bar giống như là kiểu giống như mình đó là sẽ có quyền được order theo cái sở thích, hay là thật sự là nó tùy quán, là sẽ có quán là được quyền order không có trong menu, và có quán thì buộc lòng phải order trong menu? Anh thì anh chỉ mới mở một quán thôi, với lại anh cũng đi nhiều, tuy nhiên là không đi hết. Nhưng mà thật sự thì các bạn muốn cái gì các bạn cứ hỏi thôi. Các bạn cứ hỏi là anh ơi em có thể order một món mà không có trong menu được không? Thì anh nghĩ là 90% các bartender và các quán sẽ sẵn sàng làm chuyện đó thôi. Họ nhiều khi là thích với chuyện đó nữa. Thật ra cũng có hơi khó, là đôi khi có những cái bạn họ không biết được rằng là họ có quyền được hỏi. Thì tụi mình rất là mong rằng là podcast Cởi Mở Happy Hour này sẽ giúp được cho mọi người trong cái việc là mọi người có cái định hình phù hợp hơn và có đầy đủ dữ liệu và thông tin cho cái việc là khi các bạn muốn đi quán bar nó sẽ như thế nào. Vậy thì để kết lại cái phần này, tôi xin nghĩ là sự sống còn của một cái quán bar phụ thuộc rất là nhiều vào ý kiến của những người khách hàng. Vì vậy hãy mạnh dạn chia sẻ những cái câu hỏi, những cái ý kiến, những cái đóng góp của bạn cho chính cái người chủ quán bar. Rồi. Vậy thì trước khi mà tụi mình kết thúc cái podcast ngày hôm nay á, thì Trang nè, anh Dustin nè và anh Leo sẽ đưa cho mọi người những cái key takeaway mà mong rằng mọi người sẽ luôn luôn ghi nhớ ha. Ok, mình khởi đầu thì mình nói luôn. Thì khi mà các bạn đi uống thì tùy mọi người thôi nha, nhưng với Trang thì drink is the first thing, tức nghĩa là đồ uống luôn luôn là thứ quan trọng nhất, sau đó rồi mình mới quan tâm đến vibe. Còn Dustin, nếu bạn đến một cái quán bar mới, hãy uống ít nhất 2 ly để đánh giá chất lượng của cái quán đó. Anh hả? Thì bây giờ đến quán bar mới hay cũ gì đó mà nếu mà đến quán bar mới, mạnh dạn hỏi bạn bartender. Nói cho anh ta biết, nói cho cái cô bartender đó biết cái dữ liệu về cái khẩu vị của các bạn, để người ta có thể chọn cho các bạn một thức uống phù hợp cho bạn, nâng cao trải nghiệm của bạn hơn. Tránh cái trường hợp là nhắm mắt chọn đại vô menu thì cái phần trăm rủi ro về chọn cái đúng, chọn sai cái món cao lắm. Nên nhớ chuyện đó nha. Bởi vậy là cái gì cũng cần phải có thầy, đúng không mọi người? Thì bước vô bar thì người bartender giống như là một người thầy của chúng ta mà chúng ta có thể hỏi được, đúng không ạ? Là một người bạn. Người bạn hướng dẫn thì nghe nó nhẹ nhàng hơn. Ok, người bạn hướng dẫn. Ok, that's so good. Và đó là Cởi Mở Happy Hour cùng Dustin, Minh Trang và bartender Leo. Hẹn gặp lại mọi người trong tập tiếp theo của Cởi Mở Happy Hour nha. Bye bye. Bye bye. Bye.